Một thời, Đức Phật ngự tại Tịnh Xá Kỳ Viên, giữa không gian tĩnh lặng của khu rừng mà Trưởng Giả cấp cô độc đã cúng dường. Trước sự tụ hội của các tỳ kheo, Ngài chậm rãi cất tiếng, giọng nói trầm ấm như tiếng chuông ngân, dẫn dắt chúng đệ tử vào sự tỉnh thức. Này các tỳ kheo, con đường dẫn đến giác ngộ và giải thoát khỏi luân hồi sinh tử chính là giới, định và tuệ. Đây không chỉ là ba pháp, mà là ba cột trụ vững chắc giữ cho người tu hành không bị dao động trước cám dỗ của thế gian. Giới như nền móng của một tòa tháp, nếu không có giới, mọi công trình, dù cao lớn, cũng sẽ sụp đổ. Định như ngọn đèn soi sáng trong bóng tối, giúp các ngươi thấy rõ con đường phía trước. Tuệ là ngọn lửa xua tan màn đêm vô minh, đưa các ngươi đến bến bờ an lạc. Ngài ngừng lời, nhìn khắp chúng hội, ánh mắt đầy từ bi và trí tuệ. Bài học thứ nhất, giữ giới nền tảng của mọi pháp môn. Người giữ giới giống như thuyền trưởng cầm la bàn, dù bão tố có nổi lên, vẫn biết hướng đi đúng để không lạc đường. Này các tỳ kheo, giữ giới không chỉ là tránh làm điều sai, mà còn là cách để nuôi dưỡng tâm từ bi và lòng thanh tịnh. Một người không giữ giới, tâm sẽ dễ bị xao động, như ngọn đèn trước gió, không thể soi sáng được lối đi. Bài học thứ hai, định sự an trú của tâm. Khi các ngươi giữ giới, tâm sẽ tự nhiên an định. Định là trạng thái tâm không lay động trước những sóng gió của cuộc đời, giống như mặt hồ trong, không còn gợn sóng, phản chiếu trọn vẹn ánh trăng. Người có định giống như người đứng trên đỉnh núi cao, có thể nhìn rõ mọi sự việc dưới chân mình, không còn bị mây mù che khuất. Bài học thứ ba, tuệ ngọn đèn trí huệ soi sáng. Khi định đã vững, tuệ sẽ phát sinh. Tuệ giúp các ngươi nhận biết được bản chất thật của mọi pháp, phân biệt rõ đâu là thiện, đâu là ác, đâu là con đường dẫn đến giải thoát. Giống như ngọn đèn đặt giữa đêm tối, tuệ không chỉ soi sáng cho các ngươi, mà còn soi được cho tất cả chúng sinh. Ngài tiếp lời: Này các tỳ kheo, hãy nhớ, ba pháp này không thể tách rời. Giới là cội rễ, định là thân cây, và tuệ là hoa trái. Nếu không có giới, tâm không thể định. Nếu không có định, tuệ sẽ không phát sinh. Người tu hành cần hành trì cả ba pháp như một thể thống nhất, lấy đó làm nền tảng cho mọi pháp môn mà mình tu tập. Không gian như ngưng đọng, từng lời của Đức Thế Tôn thấm sâu vào tâm trí chúng đệ tử, trở thành ánh sáng dẫn đường trên hành trình tu tập của họ. Ngài tiếp tục giảng dạy bài học thứ hai, không sát sinh, ăn chay và phóng sinh. Ánh mắt Ngài ánh lên sự từ bi vô hạn, giọng nói trầm hùng như từng đợt sóng đánh thức tâm hồn đang mê mờ của chúng tỳ kheo. Này các tỳ kheo, trong tất cả các tội, tội sát sinh là nặng nhất. Khi tước đoạt sinh mạng của một chúng sinh, các ngươi đã cướp đi điều quý giá nhất mà chúng có, mạng sống. Mạng sống không chỉ là hơi thở, mà còn là cơ hội để một chúng sinh tu hành, giác ngộ. Vì vậy, sát sinh không chỉ làm tổn hại đến sinh mạng, mà còn tạo ra nghiệp nặng nề, buộc chặt các ngươi vào vòng luân hồi khổ đau. Ngài dừng lại, ánh mắt trầm tư hướng ra xa, như nhìn thấu mọi khổ đau mà chúng sinh đã và đang phải chịu đựng. Rồi Ngài tiếp tục: Này các tỳ kheo, ngược lại, phóng sinh là hành động từ bi, tạo thiện nghiệp. Khi cứu sống một chúng sinh, các ngươi không chỉ mang lại cho chúng cơ hội sống, mà còn gieo hạt giống từ bi vào tâm hồn mình. Mỗi lần phóng sinh là một lần các ngươi rửa sạch bụi trần của tham, sân, si, khiến tâm mình trở nên thanh tịnh hơn. Vì thế, phóng sinh không chỉ cứu mạng, mà còn cứu chính tâm các ngươi khỏi sự u tối của vô minh. Ngài dừng lời để những điều vừa nói thấm sâu vào lòng người nghe, rồi tiếp tục giảng giải. Này các tỳ kheo, người học Phật nên thực hành hạnh từ bi bằng cách tập ăn chay. Ăn chay không chỉ là từ bỏ việc giết hại, mà còn là cách để thanh lọc thân tâm. Các người có thể bắt đầu bằng việc ăn chay vài ngày mỗi tháng, rồi dần tiến đến ăn chay trường. Hãy nhớ rằng, ăn chay không chỉ là hành động từ bi với chúng sinh bên ngoài, mà còn là sự từ bi với chính thân thể và tâm hồn các ngươi. Kinh Đại Bát Niết Bàn có dạy rằng, người ăn thịt là tự đoạn diệt giống từ bi trong mình. Khi các ngươi ăn thịt, các ngươi không chỉ tạo nghiệp sát, mà còn trói buộc tâm hồn mình vào vòng xoáy của khổ đau. Nhưng khi các ngươi từ bỏ việc ăn thịt, tâm từ bi sẽ được nuôi dưỡng, như hạt giống gặp nước, đất, ánh sáng mà nảy mầm phát triển. Đức Phật ngừng lại, giọng nói của Ngài dịu dàng hơn nhưng vẫn đầy uy lực. Này các tỳ kheo,
hãy quán chiếu rằng trong mỗi miếng thịt mà các ngươi tiêu thụ đều là sự đau đớn, sợ hãi của một chúng sinh. Chúng sinh ấy có mẹ, có con, cũng khao khát được sống như các ngươi. Vì vậy, ăn thịt chẳng khác nào tiếp tay cho nghiệp sát. Ngược lại, mỗi lần các ngươi chọn ăn chay là một lần các ngươi gieo trồng hạt giống từ bi, mở rộng lòng mình để yêu thương tất cả chúng sinh. Không gian im lặng, chỉ còn tiếng gió nhẹ xào xạc qua tán lá. Các tỳ kheo cúi đầu, trong lòng tự quán chiếu lại từng hành động của mình. Đức Phật nhìn họ, ánh mắt như muốn khơi dậy trong từng người một ngọn lửa từ bi mạnh mẽ hơn. Này các tỳ kheo, từ vô lượng kiếp, chúng ta đã tạo ra biết bao nghiệp sát. Những con vật mà các ngươi từng giết, từng ăn, từng hại, giờ đây đang đợi các ngươi trả nợ. Nhưng phóng sinh, ăn chay chính là cách để trả dần món nợ ấy. Khi các ngươi cứu mạng một chúng sinh, không chỉ là trả nợ, mà còn là tích lũy công đức, thanh tịnh hóa thân tâm và mở rộng con đường giải thoát cho chính mình. Bài học thứ 3, tu sửa thói quen xấu chìa khóa giác ngộ. Sau khi giảng về giới, định, tuệ và sự quan trọng của không sát sinh, Đức Phật đưa ánh mắt hiền từ nhìn khắp chúng tỳ kheo, tiếp tục giảng giải. Này các tỳ kheo, người học Phật không chỉ dừng lại ở việc tụng kinh hay hành lễ, mà cốt lõi nằm ở việc tự quán chiếu và sửa đổi chính mình. Con đường giác ngộ không được trải bằng lời kinh văn hay lý thuyết, mà được xây dựng bằng những bước chân cụ thể trong đời sống hàng ngày. Nếu các ngươi chỉ tụng kinh mà không sửa đổi thân tâm, thì cũng giống như đếm của báu cho người khác, còn mình mãi nghèo đói. Tu sửa thói quen xấu chính là bước đầu để giải thoát khỏi vô minh. Từ vô lượng kiếp, chúng ta đã bám rễ vào tham, sân và si, những độc tố làm mờ tâm trí. Nếu không buông bỏ chúng, tâm sẽ mãi u mê, không thể tiến tới giác ngộ. Ngài ngừng lại để những lời nói thấm sâu vào tâm trí chúng tỳ kheo, rồi tiếp tục với giọng nói mạnh mẽ hơn. Này các tỳ kheo, hãy tự quán chiếu bản thân mỗi ngày. Các người có thấy rằng tham lam, sân giận và si mê vẫn đang chi phối cuộc sống của mình không? Khi gặp cảnh trái ý, liệu các ngươi có giữ được sự bình tĩnh hay vẫn để sân hận lấn át? Hãy nhớ rằng, người tiến bộ trên con đường tu hành là người biết tự hỏi, hôm nay tâm ta có bớt tham hơn hôm qua không? Sân có giảm bớt không? Si mê có tan đi chưa? Chỉ cần giảm được một phần tham, sân, si, các ngươi đã tiến thêm một bước trên con đường giải thoát. Đức Phật ngừng lời, ánh mắt Ngài ánh lên sự từ bi, như muốn khơi dậy ý chí mạnh mẽ trong từng tỳ kheo. Rồi Ngài nói tiếp: Này các tỳ kheo, giảm bớt tham, sân, si không phải là việc có thể hoàn thành trong một ngày, mà cần sự kiên trì, từng chút một. Ví dụ, nếu hôm nay các ngươi gặp cảnh trái ý mà vẫn giữ được bình tĩnh, đó là dấu hiệu các ngươi đang tiến bộ. Nếu ngày mai, khi bị xúc phạm, các ngươi vẫn giữ được tâm từ bi, đó là các ngươi đang bước thêm một bước nữa trên con đường tu sửa. Hãy nhớ rằng, tham giống như ngọn lửa, càng cho thêm củi, nó càng bùng cháy dữ dội. Sân giống như thuốc độc, nếu không kịp trừ bỏ, nó sẽ hủy hoại cả tâm hồn. Còn si giống như màn đêm dày đặc, chỉ khi các người thắp sáng trí tuệ, bóng tối ấy mới tan biến. Ngài dừng lại một lát, ánh mắt dịu dàng như khuyến khích chúng tỳ kheo, rồi tiếp tục. Học Phật là học cách quay về với chính mình. Đừng chạy theo cảnh bên ngoài, đừng bám víu vào lỗi lầm của người khác. Các người hãy nhìn sâu vào tâm mình mỗi ngày một chút, sửa đổi từng thói quen xấu, từng ý nghĩ bất thiện. Mỗi lần sửa đổi được một lỗi lầm là một lần các ngươi đến gần hơn với sự giác ngộ. Bài học thứ 4, không chạy loạn tìm đạo tràng. Đức Phật khắp chúng hội, ánh mắt hiền từ nhưng nghiêm nghị. Giọng Ngài vang lên trầm tĩnh mà sâu sắc, như một lời cảnh tỉnh dành cho tất cả tỳ kheo đang tìm kiếm sự giác ngộ. Này các tỳ kheo, trong thời mạt Pháp, có rất nhiều người bị lôi cuốn bởi những đạo tràng mới lạ, bởi những lời hứa hẹn hoa mỹ rằng sẽ đạt được giác ngộ nhanh chóng hay công đức lớn lao. Nhưng các ngươi hãy nhớ, chân lý không nằm ở bên ngoài, mà nằm ngay trong tâm của mỗi người. Phật không ở nơi xa xôi, không ẩn giấu trong những nghi lễ cầu kỳ hay những hình thức vô chương. Phật ở ngay trong tâm các ngươi, trong từng lời nói chân thành, từng hành động thiện lành và trong từng ý nghĩ trong sáng. Nếu các ngươi không biết quay về với chính mình, mà chỉ mải mê chạy theo bên ngoài, các ngươi sẽ mãi như người đi lạc, càng đi càng xa bến bờ giác ngộ.
Ngài dừng lại để những lời vừa nói thấm sâu vào lòng từng người, rồi tiếp tục. Này các tỳ kheo, người học đạo cần giữ lòng chân thật, đừng để mình bị lôi cuốn bởi những phong trào hay những lời mời gọi xa hoa. Chọn một pháp môn phù hợp với căn cơ của mình, hành trì đúng pháp, đó mới là con đường chân thật. Giống như người nông dân trồng lúa, nếu ngày nào cũng chuyển từ ruộng này sang ruộng khác, lúa sẽ không thể mọc mầm. Nhưng nếu biết chuyên tâm cày cấy trên một mảnh ruộng, sớm muộn gì cũng gặt được mùa màng bội thu. Ngài đưa ánh mắt về phía chúng tỳ kheo, giọng nói bỗng trở nên mạnh mẽ hơn. Này các tỳ kheo, đừng chạy từ đạo tràng này đến đạo tràng khác. Sáng học chỗ này, chiều học chỗ kia mà không chuyên tâm vào một pháp môn, giống như con chim không ngừng đổi tổ, nó sẽ không bao giờ có được một nơi trú ẩn yên ổn. Người tu hành cũng vậy, chạy theo bên ngoài chỉ làm tâm thêm dao động, mất đi sự tĩnh lặng cần thiết để đạt đến giải thoát. Các người hãy ghi nhớ, chọn một pháp môn là như chọn một con đường. Chỉ cần các ngươi đi đúng hướng, không vội vàng bỏ cuộc, không bị dụ dỗ bởi những lối rẽ bên đường, thì sớm muộn gì cũng sẽ đến đích. Nhưng nếu các ngươi liên tục thay đổi, không có sự kiên định, thì chẳng khác nào người đi đường vòng mãi, không bao giờ đến được nơi cần đến. Ngài ngừng lại một chút, ánh mắt dịu dàng như để xoa dịu những tâm hồn đang loay hoay trong hành trình tu tập, rồi Ngài tiếp tục. Này các tỳ kheo, Phật ở Linh Sơn, nhưng Linh Sơn không ở đâu xa, mà ngay trong tâm mỗi người. Hãy hướng về tâm mình, nhìn sâu vào đó với tất cả sự chân thành. Khi tâm các ngươi an trú, không còn chạy theo những ảo vọng bên ngoài, các ngươi sẽ thấy rằng con đường giác ngộ không nằm ở đâu xa, mà đã luôn ở ngay dưới chân các ngươi. Bài học thứ 5, niệm Phật và nhân quả. Giữa không gian tĩnh lặng của tịnh xá, Đức Phật nhìn khắp chúng tỳ kheo. Ánh mắt Ngài tràn đầy từ bi, Ngài chậm rãi cất lời, từng câu chữ vang lên như tiếng chuông ngân, thấm sâu vào lòng người. Này các tỳ kheo, một câu Nam Mô A Di Đà Phật không phải chỉ là lời nói suông mà chứa đựng cả đại trí tuệ và lòng từ bi vô biên. 6 chữ này không chỉ là âm thanh thoát ra từ miệng, mà còn là con đường dẫn đến cõi tịnh độ, giúp các ngươi vượt thoát khỏi khổ đau sinh tử. Nhưng các ngươi hãy nhớ, niệm Phật không phải là lặp đi lặp lại một cách vô tâm, mà phải niệm với lòng thành kính và tâm chân thật. Khi miệng niệm Phật, tâm phải hướng về Phật. Chỉ khi tâm và khẩu hợp nhất, các ngươi mới có thể cảm nhận được năng lượng từ bi và trí tuệ của danh hiệu này. Ngài ngừng lại, ánh mắt trầm tư hướng về xa xăm, rồi tiếp tục. Này các tỳ kheo, mọi sự trên đời đều do nhân duyên mà sinh khởi. Gieo nhân nào, các ngươi sẽ gặt quả nấy. Người niệm Phật là người đang gieo nhân lành, tích lũy công đức để chuyển hóa nghiệp lực và xây dựng con đường giải thoát cho chính mình. Hãy quán chiếu rằng, mọi đau khổ mà các ngươi đang chịu đựng trong đời này đều là quả báo từ những nhân bất thiện đã gieo trong quá khứ. Nhưng cũng từ chính hiện tại này, các ngươi có thể bắt đầu gieo những hạt giống tốt lành để gặt hái quả an vui trong tương lai. Nhân quả không bao giờ sai chạy. Chỉ cần các ngươi giữ vững lòng tin, hành thiện và niệm Phật, sớm muộn gì các ngươi cũng sẽ được đón nhận những phước lành. Không gian như ngưng động, những lời dạy của Đức Phật thấm sâu vào tâm hồn các tỳ kheo, trở thành ngọn đèn soi sáng cho hành trình tu tập của họ. Ngài dừng lại để chúng tỳ kheo tự suy ngẫm, rồi tiếp tục. Này các tỳ kheo, khi niệm Phật, các ngươi phải phát tâm Bồ Đề, nuôi dưỡng lòng từ bi với tất cả chúng sinh. Đừng chỉ nghĩ đến mình mà hãy hướng tâm niệm Phật của mình đến việc cứu độ mọi loài. Tâm Bồ Đề giống như mặt trời, tỏa ánh sáng đến khắp nơi, không phân biệt cao thấp, sang hèn. Nếu niệm Phật mà không có lòng từ bi, các ngươi chỉ đang tạo âm thanh, chứ không phải đang đi trên con đường giải thoát. Ngài nhìn từng đệ tử, giọng nói trở nên mạnh mẽ hơn. Này các tỳ kheo, nhân quả không bao giờ sai lệch, các ngươi gieo nhân nào sẽ gặt quả ấy. Nếu các ngươi niệm Phật với tâm thanh tịnh, từ bi, không chấp trước, thì mỗi câu niệm Phật sẽ là một hạt giống lành gieo vào ruộng phước. Khi hạt giống ấy nảy mầm, nó sẽ mang đến quả lành, dẫn các ngươi đến cõi an lạc, thoát khỏi vòng luân hồi khổ đau. Nhưng nếu các ngươi niệm Phật chỉ vì cầu danh lợi, hay để khoe khoang công đức, thì nhân ấy không phải là thiện mà là vọng tâm. Quả nhận lại sẽ chẳng bao giờ đưa các ngươi đến sự an vui chân thật. Ngài dừng lời một lúc, ánh mắt nhìn xa xăm như đang thấy rõ những khổ đau mà chúng sinh tự chuốc lấy vì không hiểu luật nhân quả.
Rồi Ngài tiếp tục, giọng nói trở nên dịu dàng. Này các tỳ kheo, tránh xa các duyên xấu chính là một phần của niệm Phật. Nếu các ngươi tiếp tục để tâm mình vướng bận vào những cám dỗ, những duyên xấu của thế gian, thì dù niệm bao nhiêu câu, tâm các ngươi cũng không thanh tịnh. Hãy quán chiếu lại từng duyên mà mình đang gắn bó. Tự hỏi rằng duyên này có giúp ta tiến gần hơn đến giải thoát, hay đang kéo ta lại với luân hồi. Chỉ khi tâm không còn bám víu, câu niệm Phật mới thực sự là chìa khóa mở ra cánh cửa tịnh độ. Ngài dừng lại một lúc, ánh mắt đầy từ bi nhìn chúng hội, rồi nói tiếp. Niệm Phật không phải là tách rời đời sống, mà là cách để hòa mình vào đời sống một cách chân thật hơn. Sống thiện lành, giữ lòng trong sạch, dùng câu niệm Phật như một ngọn đèn soi sáng con đường của mình. Hãy nhớ rằng, một người niệm Phật chân thật sẽ không chỉ làm lợi ích cho bản thân mà còn lan tỏa sự an lạc đến mọi chúng sinh xung quanh. Bài học thứ 6, thực hành thực tế, không lý thuyết suông. Giữa bầu không khí trang nghiêm của tịnh xá Kỳ Viên, Đức Phật tiếp tục lời giảng của mình. Ánh mắt Ngài nghiêm nghị nhưng vẫn đượm sự từ bi, giọng nói chậm rãi vang vọng. Này các tỳ kheo, học Phật không phải để nói hay, mà là để sống đúng. Các ngươi hãy nhớ, lý thuyết chỉ là ngọn đèn dẫn đường, nhưng đường ấy sẽ mãi nằm yên nếu các ngươi không bước chân đi. Hành trì chân thật mới là cốt lõi của tu tập. Nếu các ngươi tụng niệm thật nhiều, nói về giáo pháp một cách trơn tru, nhưng hành động lại trái ngược với lời dạy, thì chẳng khác nào người đếm của báu cho người khác, còn mình mãi nghèo đói. Các ngươi phải nhớ rằng, công đức thật sự không nằm ở những lời hoa mỹ, mà ở việc các ngươi thay đổi chính mình và truyền cảm hứng cho người khác bằng sự thay đổi ấy. Ngài dừng lại để chúng tỳ kheo suy ngẫm, rồi tiếp tục. Này các tỳ kheo, hãy để hành động của các ngươi tự nói lên con đường tu tập mà các ngươi đang đi. Ví dụ, các ngươi không cần khoe rằng mình đang ăn chay, nhưng hãy để sự từ bi và lòng thanh tịnh trong các ngươi lan tỏa đến mọi người xung quanh. Hãy để sự nhẫn nhịn, lòng bao dung và tâm hồn an lạc của các ngươi trở thành tấm gương cho người khác. Người thực sự hành trì là người thay đổi từ những điều nhỏ nhặt nhất. Một ngày, khi các ngươi gặp chuyện trái ý mà không nổi giận, đó chính là một bước tiến. Một lần, khi các ngươi nghe lời chê bai mà vẫn giữ được lòng từ bi, đó là một minh chứng cho sự thực hành đúng pháp. Những thay đổi ấy không cần phô trương, nhưng chính là ánh sáng dần dần lan tỏa, soi sáng cho chính các ngươi và cả những người xung quanh. Đức Phật ngừng lời, ánh mắt nhìn xa xăm như thấy rõ những thói quen và nghiệp chướng mà chúng sinh mang theo trong đời. Rồi Ngài tiếp tục. Này các tỳ kheo, đừng để tâm mình rơi vào việc phán xét người khác. Cũng đừng dùng lời nói để chỉ trích hay khoe khoang về việc mình làm. Một người biết tự tu sửa là người dùng từng giây phút để kiểm điểm bản thân, không để ý đến lỗi lầm của người khác. Giống như nước chảy qua đá, từng giọt bào mòn những thói quen xấu, tâm các người cũng sẽ dần trở nên trong sáng qua mỗi hành động chân thật. Ngài dừng lại, ánh mắt dịu dàng nhưng kiên quyết. Hãy nhớ rằng, hành động chân thật có sức mạnh hơn ngàn lời nói. Nếu các ngươi sống đúng với giáo pháp, những người xung quanh sẽ cảm nhận được sự an lạc trong các ngươi mà không cần phải nghe một lời giải thích nào. Ngược lại, nếu các ngươi chỉ nói hay mà không thực hành, không ai sẽ tin vào những lời các ngươi giảng dạy. Bài học thứ 7, 8 chữ chân thật chìa khóa vượt qua đời sống bận rộn. Đức Phật chậm rãi đưa mắt nhìn khắp chúng hội, ánh mắt như ngọn đèn soi rọi từng tâm hồn đang khao khát được thức tỉnh. Giọng Ngài vang lên, nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, dẫn dắt chúng tỳ kheo đến bài học cuối cùng. Này các tỳ kheo, trong đời sống bận rộn, tâm con người dễ bị cuốn vào vòng xoáy của danh lợi, dục lạc và những lo toan không hồi kết. Nhưng giữa biển đời mênh mông ấy, các người hãy nhớ 8 chữ chân thật niệm Phật, lấy giới làm thầy. 8 chữ này không chỉ là kim chỉ nam, mà còn là ngọn hải đang soi sáng con đường tu tập, giúp các ngươi vượt qua mọi sóng gió. Ngài ngừng lại một chút để từng lời dạy thấm sâu vào lòng chúng hội, rồi tiếp tục giảng giải. Này các tỳ kheo, chân thật niệm Phật không phải là niệm bằng miệng, mà là niệm bằng cả tấm lòng. Khi các ngươi niệm Phật, hãy để tâm thanh tịnh, không vướng bận bởi những lo âu hay tham vọng. Từng câu niệm Phật phải xuất phát từ lòng thành kính, giống như người khát nước tìm được dòng suối mát. Sự chân thật trong từng câu niệm không chỉ giúp các ngươi an trú trong hiện tại, mà còn mở ra con đường đến bến bờ an lạc. Ngài tiếp tục, giọng nói trở nên mạnh mẽ hơn,
Lấy giới làm thầy chính là giữ vững nguyên tắc tu tập, không để tâm bị dao động bởi những điều phù du của thế gian. Giống như người đi trong đêm tối phải cầm đèn, giới là ánh sáng dẫn đường, giúp các người tránh khỏi những cạm bẫy của tham, sân, si. Người giữ giới là người có tâm vững thì hành động đúng thì không bị cuốn vào nghiệp lực. Ánh mắt Ngài dịu dàng nhưng kiên quyết, như muốn khuyến khích từng đệ tử của mình. Này các tỳ kheo, mỗi ngày dù bận rộn đến đâu, hãy dành thời gian để niệm Phật. Đừng để những lo toan hay cám dỗ khiến các ngươi lãng quên pháp môn mình đang tu học. Giống như người chèo thuyền phải luôn giữ tay chèo. Nếu buông tay, thuyền sẽ trôi dạt theo dòng nước, tâm các ngươi cũng vậy. Nếu không niệm Phật mỗi ngày, tâm sẽ dễ dàng bị cuốn vào những duyên xấu, những nghiệp lực của đời sống. Hãy làm tròn bổn phận của mình. Làm người, làm đệ tử của Như Lai, các ngươi cần giữ lòng chân thật trong mọi việc. Khi các ngươi chân thật, từng hành động sẽ mang lại sự an lạc cho bản thân và những người xung quanh. Ngài dừng lại một lúc, ánh mắt nhìn khắp chúng hội, rồi nhấn mạnh. Chân thật không chỉ là sự ngay thẳng trong lời nói, mà còn là sự thanh sạch trong tâm hồn, không toan tính, không lừa dối. Ngài dừng lời một lúc để những câu nói vừa rồi lắng lại trong lòng chúng đệ tử, rồi Ngài kết thúc bài học. Này các tỳ kheo, hãy nhớ, 8 chữ chân thật này sẽ là chìa khóa giúp các ngươi vượt qua mọi khó khăn trong đời sống. Niệm Phật với lòng chân thành, giữ giới như giữ chính mạng sống mình. Khi tâm các ngươi vững vàng như vậy, mọi sóng gió của cuộc đời chỉ là những làn gió thoảng qua. Tựa như ánh sáng từ ngọn hải đăng, 8 chữ chân thật sẽ dẫn dắt các ngươi qua biển đời mênh mông, đưa các ngươi đến bến bờ của sự an lạc và giải thoát. Không gian trở nên lặng yên, chỉ còn lại âm vang của những lời dạy thiêng liêng như ánh sáng soi rọi từng tâm hồn đang trên hành trình tu học. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến cuối cùng. Nếu bạn cảm thấy video này hữu ích và thú vị, đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào trong tương lai. Hãy chia sẻ video này với bạn bè và người thân để cùng lan tỏa những giá trị tốt đẹp. Và đừng quên bấm like nếu bạn yêu thích video này nhé. Mỗi lượt like, chia sẻ đều là công đức vô lượng kiếp. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.